Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng hàm if trong lập trình VBA. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn từ cơ bản đến nâng cao cách sử dụng hàm if trong VBA như sau. Thì đầu tiên mình có một cái ví dụ đơn giản như thế này. Mình có một cái cột điểm trung bình và mình cần muốn là tính cái kết quả. Nếu mà trường hợp điểm trung bình mà lớn hơn hoặc bằng 5 thì sẽ là đậu, và nhỏ hơn 5 thì sẽ là rớt. Thì mình sẽ làm như sau. Mình sẽ copy và mình dán cái này để cho nó không có thay đổi những con số này. Rồi, đầu tiên mình sẽ mở cái cửa sổ soạn thảo code VBA ra. Chúng ta sẽ thêm một cái module mới. Đó. Rồi. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ viết một cái sub như sau. Chúng ta sẽ viết sub này. Sub là hàm if. Đầu tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng hàm if đơn giản trước các bạn nhé. Hàm if đơn giản. Enter. Mình hướng dẫn các bạn cách sử dụng hàm if đơn giản trước. Rồi, với yêu cầu của đề bài như này, mình viết rõ yêu cầu đây ra cho chúng ta dễ hiểu nhé. Yêu cầu này, yêu cầu nếu mà điểm trung bình lớn hơn hoặc bằng 5 ấy, thì kết quả sẽ là đậu. Nhỏ hơn 5 thì sẽ là rớt. Nhỏ hơn 5 thì rớt. Đó, yêu cầu của cái đề bài như vậy các bạn nhé. Đó. Thì chúng ta sẽ lập trình cái code như sau. Đầu tiên là chúng ta sẽ gõ hàm if như thế này. If này, chúng ta làm việc với cái sheet có tên là ví dụ 1 thì nó nằm ở trong sheet 1, thì chúng ta sẽ gõ là sheet 1 chấm rang này. Có phải chúng ta muốn cái kết quả của cái hàm if nó sẽ nằm ở trong cột C đúng không ạ? Cụ thể là cái ô C4 đúng không các bạn? C4 này chấm value. Chúng ta lập điều kiện trước. Hàm if chúng ta lập điều kiện trước thì chúng ta phải lập ô B4 các bạn nhé. B4 chấm value này. Chấm value mà lớn hơn hoặc bằng 5 thì enter. Nếu mà lớn hơn hoặc bằng 5 thì có phải là mình ghi cái kết quả vào ô C4 là đậu đúng không các bạn? Đấy, thì mình sẽ viết như sau này. Sheet 1 chấm rang C4 chấm value sẽ là bằng là đậu. Đúng không các bạn? Đấy. Do trong VBA không viết được tiếng Việt ngay thì mình cứ hướng dẫn các bạn cách viết bằng tiếng Việt không dấu trước. Đó. Rồi. Tiếp theo nếu mà trường hợp mà điểm trung bình mà nó nhỏ hơn 5 thì sẽ là rớt đúng không các bạn? Đó, thì chúng ta sẽ dùng một cái L. Đấy. Và chúng ta xuống dòng. Trường hợp nhỏ 5 sẽ là rớt thì chúng ta sẽ ghi kết quả luôn là sheet 1 chấm rang C4 chấm value bằng rớt. Đó là trường hợp mà ngược lại đấy. Trường hợp là nó nhỏ hơn 5 đấy, chúng ta end if để kết thúc cái hàm if. Đó. Đây là if, trường hợp if đơn giản. Nó rất là đơn giản và rất là dễ đúng không các bạn? Bây giờ mình chạy cái code này. Chúng ta chạy cái code này xem kết quả nó ra như nào. Cái code này thì kết quả nó sẽ ghi ra một cái ô đầu tiên này là cái ô C4 thôi các bạn nhé. Nó sẽ ghi ra một cái cho chúng ta một cái kết quả ở cái ô C4 này. Rồi sau chúng ta sẽ giải quyết tiếp. Rồi bây giờ mình sẽ chạy cái code này. Chúng ta bấm vào cái biểu tượng này các bạn nhé. Bấm vào đây. Đó, các bạn thấy chưa? Thì nó đã cho kết quả là đậu
ở cái ô C4 rồi. Tuy nhiên là chúng ta cần phải tính cho những cái dòng ở phía dưới nữa, đúng không các bạn? Do đó là chúng ta cần phải thêm các cái bước khác như sau. Mình vẫn cứ để một cái code đơn giản như thế này ngay ở đây luôn, để cho các bạn khi mà các bạn theo dõi, các bạn có thể thực hành theo và nó sẽ đơn giản cho các bạn. Mình sẽ copy cái code này và mình sẽ tạo một cái module khác. Mình sẽ tạo một cái module mới để cho các bạn dễ hình dung ra vấn đề hơn. Đó, mình vẫn cứ copy cái code này và bây giờ mình sẽ thêm một cái trường hợp khác. Mình thêm số 1 vào đây. Chúng ta vẫn là dùng hàm if đơn giản. Nhưng mà chúng ta cải tiến nó một chút xíu nữa. Như các bạn thấy là khi mà chúng ta chạy cái đoạn code vừa rồi thì nó chỉ cho ra một cái kết quả đầu tiên thôi. Vậy thì làm thế nào mà để mà khi chúng ta nó chạy code mà nó sẽ ra cho tất cả những kết quả cho những cái dòng ở phía dưới. Đấy, yêu cầu của chúng ta là như vậy. Thì chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta sẽ thêm một cái biến y như sau. dim y at long. Đó. dim y at long. Đấy, mình thiết lập cho một cái biến y, nó là ở dạng số các bạn nhé. Sau đó mình sẽ cho nó y, nó sẽ chạy từ y nó sẽ chạy này. Y sẽ bằng, nó sẽ chạy từ 4 đến số 18. 4 to 18. Tại sao lại 4 đến 18 các bạn? Đây này, các bạn thấy chưa? Cái kết quả này có phải là từ C4 và đến C18 đúng không các bạn? Đấy, C4 đến C18. C4 đến C18. Do đó là chúng ta cho y nó chạy từ 4 đến số 18 là lý do là như vậy. Rồi có for thì sẽ có next, thì mình sẽ thêm một cái next ở đây. Đấy. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ thay cái số 4 này bằng cái biến y, chứ chúng ta không có viết con số 4 cố định nữa. Nếu chúng ta viết con số cố định thì nó sẽ không thể nào mà nó tính kết quả cho những cái ô ở phía dưới giống như vừa rồi. Thì chúng ta sẽ thay cái con số 4 đó bằng cái biến y mà chúng ta vừa rồi chúng ta thiết lập. C. Rồi. Nối với y các bạn nhé. Đó, mình xem cái code cũ này, chỗ này mình đang viết số 4, chỗ này không phải là số 4 mà là C4 các bạn nhé. Đó. Đây. Nó như thế này các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ chạy cái code này cho các bạn xem. Nó sẽ chạy từ đầu đến cuối luôn và nó cho kết quả từ cái dòng số 4 đến dòng số 18 luôn. Đấy, cái đoạn code này nó sẽ ý nghĩa nó như vậy. Bây giờ mình bấm chạy cho các bạn xem này. Bấm chạy. Đó, các bạn thấy chưa? Nó rất là nhanh. Nó chạy từ đầu đến cuối luôn cho chúng ta. Đúng không các bạn? Rồi, tiếp theo mình sẽ đi sâu dần dần các bạn nhé. Rồi tiếp theo nhé, các bạn quan sát này. Nếu bây giờ mình thêm những cái giá trị ở phía dưới này, giả sử mình thêm những cái số 5, số 6 gì đó, đấy, số 4 gì đó, thì có phải là để mà nó có kết quả bên này thì có phải là chúng ta sẽ phải thay đổi cái con số, thay vì là đến dòng số 18 thì chúng ta lại phải thay đến dòng số 21 đúng không các bạn? Đến dòng số 21 đúng không các bạn? Đấy, như thế này. Đó. Và chúng ta bấm chạy. Đó. Thì kết quả nó sẽ chạy đến dòng số 21 cho chúng ta. Vậy thì mỗi lần chúng ta mà thêm những cái kết quả ở cái dòng phía bên này thì chúng ta lại phải sửa cái con số đó, thì nó sẽ rất là mất công. Vậy thì làm thế nào để mà chúng ta không cần phải sửa cái con số này, mà khi chúng ta có những cái dữ liệu ở bên này thì kết quả bên này khi chúng ta chạy code thì nó cũng sẽ ra kết quả tương ứng cho chúng ta. Đó. Thì đó là cái yêu cầu. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn tiếp là trường hợp số 3, là để trường hợp chúng ta giải quyết cái tình huống như vậy. Đấy, mình sẽ copy cái đoạn code như này. Mình làm từ đơn giản đến nâng cao để cho các bạn nắm rõ, các bạn xem và các bạn có thể làm được, ứng dụng được trong cái công việc của các bạn. Mình cũng copy cái đoạn code như vậy và mình sẽ sửa cái tên sub này. Sub này chúng ta lên để khác nhau, bởi vì nếu chúng ta để giống nhau khi mình chạy ấy, nó sẽ hỏi là chúng ta muốn chạy cái đoạn code nào. Thì tránh cái tình huống như vậy thì chúng ta sẽ sửa cái tên code nó khác nhau đi.
Tương tự như vậy, bây giờ chỗ này mình sẽ thêm một cái biến dòng cuối các bạn nhé. Mình sẽ thêm một cái biến dòng cuối add long luôn các bạn nhé. Đấy, cũng là một cái biến kiểu số. Và sau đó mình sẽ thiết lập cho cái dòng cuối, nó sẽ chạy theo cái cột nào đó. Mình cho dòng cuối này sẽ bằng này sys1 chấm rang này, theo cột B nhé. Mình tính theo cột B này, B nối với round S chấm cao chấm N XL up chấm round. Rồi, đây là cái giá trị của cái dòng cuối. Cái đoạn code này nó sẽ cho một cái con số tức là cái dòng cuối nó sẽ tìm ra cái dòng cuối cùng của cái cột B này các bạn nhé. Là cái dòng cuối cùng có dữ liệu ở cái cột B này. Với trong tình huống này thì nó sẽ cái dòng cuối đó nó sẽ bằng 21, tức là cái ô B21 là ô có chứa giá trị, cho nên là nó sẽ tìm ra cái dòng cuối cùng ở cái cột đó có giá trị. Đó, ý nghĩa của đoạn code này như vậy. Tức là nếu trường hợp chúng ta nhập thêm, giả sử chúng ta nhập những cái con số này vào đây thì bây giờ là cái dòng cuối nó sẽ là dòng số 23, thì cái đoạn code đó nó sẽ cho kết quả là 23. Và cái chỗ này chúng ta sẽ không cho một con số cụ thể nữa, mà chúng ta sử dụng cái biến dòng cuối ở đây. Đó, đơn giản như vậy. Và bây giờ chúng ta sẽ chạy cái code này thì các bạn sẽ xem nó như thế nào nhé. Mình bấm chạy này. Mình có thể xóa hết cái code này đi cũng được. Mình xóa hết dữ liệu đó đi. Đó, bây giờ mình bấm chạy cái đoạn code này. Mình bấm chạy này. Đó, các bạn thấy chưa? Đấy, là nó đã chạy đến nó tính đến cái dòng cuối cùng cho chúng ta rồi. Luôn luôn như vậy. Đó, như vậy là cái cách mà chúng ta kết hợp if đơn giản này, rồi là sử dụng biến này. Tiếp theo là kết hợp với cái vòng lặp for next các bạn nhé. Đó, để chúng ta giải quyết cái bài toán là tính ra những cái kết quả mà chúng ta mong muốn. Đây là trường hợp dùng if đơn giản. Đấy, if đơn giản các bạn nhé. Rồi, thế thì bây giờ mình lại đi tiếp tục là mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng hàm if lồng. Hàm if lồng các bạn nhé. Thì chúng ta cũng tương tự như thế. Mình sẽ mở một cái cửa sổ để soạn thảo code VBA ra. Mình sẽ thêm một cái code mới. Đấy, thêm một cái module mới. Bây giờ mình sẽ đặt tên cho cái sub đầu tiên của mình là hàm if lồng vào đây. Hàm if lồng các bạn nhé. Hàm if lồng. Hàm if lồng. Đấy. Mình để là số 1 đi. Đó. Tương tự như vậy. Bây giờ nhé, có một cái ví dụ như thế này. Chúng ta cần phải tính cái tiền thưởng cho từng người một dựa vào cái điểm đánh giá ABCD. Đó, chúng ta cần tính ra cái mức thưởng của từng người dựa vào cái bảng thưởng bên này. Đó, bằng cái việc là lập trình VBA, sử dụng hàm if trong VBA nhé. Thì chúng ta trong tình huống này chúng ta sẽ sử dụng cái hàm if lồng. Chúng ta cũng bắt đầu một cái sub như vậy. Bây giờ mình sẽ lấy một cái if như sau. If này vẫn là sys. Bây giờ là chúng ta làm việc với sys số 2 thì chúng ta chọn là sys2.rank này. Đúng không các bạn? Đấy, nếu mà điểm đánh giá là A, nếu điểm đánh giá là A là thưởng 5 triệu, B 4 triệu, C 3 triệu và D là 2,5 triệu, đúng không các bạn? Đó, thì chúng ta có phải là nếu mà cái OD D4 đó, đúng không các bạn? Đấy, D4. Đấy, chấm value này bằng A thì có phải là chúng ta thưởng là 5 triệu đúng không các bạn? Sys2 này, chấm rank này. Thưởng thì chúng ta tính vào cái cột E đúng không các bạn? Đấy, thì có phải là E4 đúng không? E4 chấm value này sẽ bằng là 5 triệu.
Vì 5 triệu nó là con số cho nên chúng ta không để trong dấu nháy kép, các bạn lưu ý. Đó là trường hợp thứ nhất. Trường hợp tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng là else if như thế này. Else if các bạn nhé. Trường hợp tiếp theo là else if này. Sheet2 chấm rank cũng tương tự như thế là OD D4 này chấm value bằng B đúng không ạ? Bằng B thì sẽ là thưởng bao nhiêu? Sheet2 chấm rank. Nếu mà bằng B thì chúng ta sẽ thưởng là, thì có phải là chúng ta ghi cái cột thưởng vào là cột E này, E4 này. Đấy, chấm value này thì thưởng là 4 triệu đúng không các bạn? B là 4 triệu. Chúng ta xem đúng không? B là 4 triệu đúng rồi các bạn nhé. Rồi. Đó là trường hợp số 2. Tiếp theo trường hợp số 3 là C là thưởng 3 triệu đúng không ạ? Else if tiếp. Sheet2 chấm rank OD4 đúng không ạ? D4 này chấm value này bằng C đen thưởng sheet2 chấm rank E4 chấm value này bằng là 3 triệu. 3 triệu. Trường hợp cuối cùng D thì chúng ta chỉ cần else thôi. Enter. Sheet2 chấm rank E4 chấm value bằng 2.500.000. End if. Đó. Các bạn nhé. Đây là trường hợp if lồng các bạn nhé. Đấy. Khi mà mình chạy cái đoạn code này thì cái kết quả nó sẽ cho kết quả ra ô B4 các bạn nhé. Sau đó chúng ta sẽ giải quyết tiếp. Bây giờ mình chạy code này, xem chúng ta xem nó có đúng hay không, nó có bị lỗi chỗ nào không. Bây giờ mình chạy này. Ok, nó ra luôn các bạn nhé. Đấy. Đây là trường hợp if lồng và chúng ta đã tính được ra cái kết quả mà chúng ta mong muốn rồi. Tuy nhiên là nó còn những cái kết quả ở những dòng phía dưới nữa. Chúng ta cũng làm tương tự như là cái trường hợp if đơn giản. Mình sẽ copy cái đoạn code này. Sau đó chúng ta sẽ thêm một cái module mới. Đó, chúng ta sẽ sửa chỗ này thành số 2 đi để cho cái tên sub của mình nó sẽ là một cái tên sub khác. Rồi, cũng tương tự như vừa rồi thì chúng ta cũng sẽ khai báo một cái biến y các bạn nhé. Dim y at non này. Dim y at non. Rồi, dòng cuối đúng không ạ? At long luôn. Rồi. Xong chúng ta sẽ cho dòng cuối bằng, đúng không ạ? Dòng cuối sẽ bằng là theo cột B đi các bạn nhé. Đấy. Sheet2 này, chấm rank này. Rồi B này. Nối với round s chấm cao mở ngoặc chấm n xl up chấm round. Đó, câu lệnh dòng cuối các bạn nhé. Rồi sau đó chúng ta sẽ cho y nó sẽ chạy bằng từ đâu đến đâu các bạn? Y nó bằng từ OB4 đúng không? O4 dòng số 4 đúng không các bạn? 4 tu dòng cuối. Tu dòng cuối. Rồi, chỗ này chúng ta sẽ cho next. Đấy, có for phải có next các bạn nhá. Rồi và chỗ D4 này chúng ta sẽ sửa thành y. Đó. Toàn bộ là chúng ta sẽ sử dụng cái biến y chứ chúng ta không để con số cụ thể. Nếu chúng ta để con số cụ thể thì nó sẽ không thể chạy hết các cái dòng ở phía dưới cho chúng ta được. Chúng ta phải sửa nó. Đấy, mình làm từng bước một để cho các bạn dễ hiểu đấy. Mình tin là tất cả các bạn xem cái clip này đều có thể làm được cái hàm if này. Đấy, nếu các bạn chưa đăng ký kênh, các bạn đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Đó. Rất đơn giản đúng không ạ? Mình chuyên đào tạo Excel từ cơ bản đến nâng cao và lập trình VBA. Nếu bạn nào muốn học khóa từ cơ bản đến nâng cao thì các bạn có thể liên hệ với mình. Đấy.
mình dạy kể cả cho người chưa biết gì về máy tính luôn, mình cũng dạy được các bạn nhé. Trực tiếp hoặc online mình đều huấn luyện được cả. Thông tin liên hệ với mình, các bạn có thể liên hệ với mình thông qua những cái số điện thoại ở phía dưới cái clip này, dưới cái video này. Mình tên là Mr. Cảnh các bạn nhé. Rồi, bây giờ mình sẽ chạy cái đoạn code nó như thế này để cho chúng ta xem nhé. Bây giờ mình xóa cái kết quả đầu tiên này đi này. Bây giờ mình chạy cho các bạn xem. Mình bấm vào đây, bấm chạy này. Đó, thấy chưa các bạn? Các bạn thấy nó vi diệu chưa? Vô cùng vi diệu đúng không ạ? Rồi bây giờ việc của chúng ta chỉ đơn giản là chúng ta sẽ thêm một cái nút để chúng ta nhấn thôi. Chúng ta chỉ việc nhấn là được. Bây giờ mình ở bên này mình thêm một cái nút nhấn ở đây. Đấy. Rất đơn giản. Mình dạy rất là đơn giản chứ không có cầu kỳ các bạn nhé. Chuột phải này, bây giờ đây là if đơn giản này. If đơn giản. Đấy, mình ghi như vậy để cho các bạn dễ hình dung ra. If đơn giản này. Mình gán cái code này vào đây, kích chuột phải các bạn nhé, chọn assign macro. Đấy, sau đó các bạn chọn vào if đơn giản đây, mình chắc là if đơn giản 2 đây. Xong mình chọn phía dưới này là chọn cho cái file Excel này thôi, bấm ok này. Rồi mình xóa đi rồi mình chạy lại cho các bạn xem nhé. Xem nó có ra không. Mình bấm này. Đó các bạn nhé. Đấy. Ra một cách ngon lành luôn, trơn tru luôn. Rồi tiếp theo, ở bên này chúng ta cũng tương tự như thế. Mình xóa kết quả này đi nhé. Sau đó mình cũng thêm một cái nút nhấn. Khi chúng ta lập trình VBA thường là nó đi theo cái nút nhấn các bạn ạ. Thường là như vậy. Đấy. Rồi mình sẽ tạo một cái nút nhấn ở đây. Đó, mình sẽ viết tên là if lồng. Đấy. Tên gì tùy các bạn nhé. Mình đặt như vậy để cho chúng ta dễ nhớ. Chuột phải chọn assign macro này, mình chọn if lồng này. Đấy, ok này. Rồi bây giờ mình bấm chạy code này. Đó, đơn giản không ạ? Vô cùng đơn giản đúng không? Đấy. Còn chần chừ gì mà các bạn không đăng ký kênh hoặc bấm like cho mình một cái để động viên mình nhỉ? Rồi, hôm nay mình đã hướng dẫn các bạn cách sử dụng hàm if từ cơ bản đến nâng cao trong lập trình VBA. Mình là Mr. Cảnh Excel. Nếu bạn nào muốn theo một cái khóa học mình huấn luyện thì các bạn có thể liên hệ với mình. Còn không thì các bạn có thể xem lại, xem các cái video của mình. Các bạn cũng có thể là học được ít nhiều. Tuy nhiên nó sẽ không logic giống như là mình đào tạo thôi. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những clip tiếp theo.